Xin chào bà con. Hôm nay kênh Toàn Cam sẽ chia sẻ với bà con một clip về phòng và thời điểm cần phun thuốc để chống loét, ghẻ ở cây cam bưởi đang thu quả, cũng như là ở cây cam bưởi vừa mới trồng bà con nhé. Tức là cây cam còn lon đó bà con. Loét là bệnh gây tổn hại rất lớn đến năng suất của các nhà vườn nếu không biết cách phòng nó bà con ạ. Và nhà vườn Toàn Cam Cao Phong mình đã làm và phòng loét thấy nó hiệu quả, nên hôm nay mình chia sẻ cho bà con cùng tham khảo. Mình phải phun phòng từ sớm bệnh loét này thì nó mới đạt hiệu quả cao bà con ạ. Chứ bà con cứ để nó bị rồi, thấy nó bị rồi thì mới phun thì nó không hiệu quả như được mình mong muốn, mà nó còn tốn kém, rồi là chi phí rất là nhiều, phun rất thành nhiều lần nữa mà nó cũng không khỏi dứt điểm được bà con ạ. Và sau đây mình sẽ chia sẻ cách mà nhà mình phòng bệnh loét ghẻ như thế nào, cũng như loại thuốc gì, cách phun và thời điểm phun ra sao cho bà con. Bà con cùng xem và nghiên cứu đi đến hết video cùng với mình bà con nhé. Bà con thấy mình nói đúng và kênh của mình có ý nghĩa thì xin bà con hãy ủng hộ đồng hành cùng kênh của mình, và bà con hãy nhớ ấn đăng ký kênh ở nút đỏ phía dưới của video, cũng như là chuông thông báo để nhận được sớm nhất những clip mà mình sẽ chia sẻ tiếp theo với bà con nhé. Và đây là thuốc mà nhà vườn mình đã dùng. Đây bà con này, mình vừa mới phun hôm qua xong đây. Thuốc Chapaon gốc đồng bà con ạ, gói 1 kg pha với được 400 lít nước. Đó, nhà mình phun loại này cũng rất hiệu quả bà con ạ. Thuốc chống loét là thuốc dòng gốc đồng bà con nhé. Bà con nhớ thuốc trị loét là dòng gốc đồng, nó đạt hiệu quả cao nhất. Và thời điểm mà nhà mình phun thì nó vào có 3 cái thời điểm mà quan trọng nhất là nhà mình thường hay mình phòng từ sớm là mình phun. Mình cũng chia sẻ luôn với bà con, đó là một là khi cái quả lon, là cái hoa quả vừa rụng hết đài, quả lon thành quả rồi đó bà con ạ, nó đậu là lá nó chuyển sang màu bánh tẻ, là bắt đầu là mình phun một lần. Đó là mình phun một lần. Và sau đó lần thứ hai là sau lần phun một cách 15 đến 20 ngày là mình lại phun kép lại một lần nữa. Đấy là lần thứ hai. Và lần thứ ba là lần này đây, là mình bắt đầu mình phun là rơi vào đầu tháng 6 bà con ạ. Gần trước mùa mưa đây, bước vào mùa mưa, gần đầu tháng 6 là mình phun lần thứ ba đây, là lần hôm qua nhà mình phun đây. Đấy, nhà mình phun cái dòng Chapaon này, nó rất hiệu quả. Đó, bà con phun được 3 lần trong chống loét ở cái thời điểm mình chia sẻ này thì mình tin chắc nhà vườn bà con nào mà phun được giống như này thì cây cam và quả cam nó rất là ít loét, thậm chí nó còn không có loét luôn đấy bà con ạ. Nên là mình đã làm và thấy hiệu quả, nên là mình chia sẻ lên cho bà con cùng tham khảo và cùng xem. Đó là cách mà nhà mình phun phòng loét ở cây cam cũng như là cây bưởi cũng phun như thế này bà con nhé. Rất hiệu quả luôn. Đấy, mình phải phun phòng khi nó chưa bị bà con ạ. Còn khi bà con để nó thấy nó loét ra rồi, có hiện tượng loét thì phun thì nó không hiệu quả, nó chỉ làm giảm cái lượng bị đi thôi, chứ nó không hết được. Đấy, bà con ạ. Mà ví dụ như năm đấy mà mưa nhiều hoặc gặp ẩm, mưa gió lớn, gió to, nó thổi nó sẽ khiến cho lá và quả va vào nhau, xây sát, dập tinh dầu đi. Mà loét thì là do nấm bệnh, thế nên nấm nó xâm nhập từ những cái vết dập đó, loét đó, nó gây ra thành loét là lại bị lại ngay. Nên là
phun nó chỉ giảm thôi, nó không đạt hiệu quả cao. Nên mình chỉ phòng từ rất sớm, triệt trừ nấm từ sớm, từ cái lúc quả nó còn non, lá nó chưa bước vào bánh tẻ hẳn thì nó sẽ đạt hiệu quả cao hơn bà con ạ. Với cả mình cũng lưu ý với bà con, một số bà con cũng đã đến chơi vườn và cũng đã nói chuyện thuốc cũng phải biết cách pha trộn với nhau để phun thì nó mới hiệu quả, nó không làm giảm tác dụng của các loại thuốc. Như khi bà con pha trộn quá nhiều loại thuốc với nhau thì nó làm mất tác dụng của thuốc. Và mình cũng chia sẻ luôn với bà con để bà con tránh được tình trạng cũng phun như vậy mà không hiệu quả, như một số người đến chơi, đến thăm vườn có nói tôi cũng phun như vậy mà vẫn bị loét xảy ra rất là nhiều bà con. Do mình hỏi lại thì hóa ra những người đó cộng quá nhiều thuốc với nhau làm nó mất tác dụng của cái thuốc trị loét, trị bệnh, thế nên là phun nó cũng không đạt hiệu quả. Đấy, nó không đạt hiệu quả cho lắm, nó làm giảm cái tác dụng của thuốc đi bà con. Thế nên là bà con hãy phun theo cách của mình nhé. Đây mình sẽ chia sẻ luôn với cả bà con về cách nhà mình cũng pha cùng loại thuốc phun với nhau. Thứ nhất thì thuốc bệnh bà con ạ. Thuốc bệnh có nghĩa là trên bao bì bà con mua về có ghi, bao giờ cũng thấy có chữ thuốc bệnh đấy bà con. Đấy là bà con chỉ lên phun riêng nó thôi, một mình nó thôi thì nó sẽ đạt hiệu quả cao. Bệnh trị sâu thì bà con nên phun riêng rồi, vì hai cái loại thuốc này nó khác nhau hoàn toàn, nó đối xứng với nhau. Thuốc trị bệnh thì nó có mang tính kiềm và thuốc sâu thì nó mang tính axit bà con ạ. Nó hai loại này nó không thể cộng được với nhau. Nếu mà cộng với nhau thì nó làm cái tính axit nó làm kết tủa cái thuốc của trị bệnh, nó sẽ không tan và không có tác dụng gì hết luôn. Thế nên bà con cẩn thận nhé. Bà con cộng nhiều loại thuốc bệnh cộng với thuốc sâu bà con phun thì nó sẽ kết tủa cái thuốc bệnh trị loét đó bà con, nó sẽ không đạt hiệu quả đâu bà con ạ. Đó, và mình cũng chia sẻ luôn để mọi người cùng tìm hiểu và cùng nghiên cứu để rút kinh nghiệm, cùng làm vườn theo cách của mình. Mình cũng đạt thấy hiệu quả rất là cao bà con ạ. Đó chỉ là một nhóm thuốc không cộng được với nhau để trị loét mà em chia sẻ với bà con cùng nghiên cứu thôi. Còn phòng ở cây lon thì cây lon thường nó ra một năm 3-4 đợt lộc, thì cứ mỗi đợt lộc bà con lá lở hết và sau lá bánh tẻ đó là 2 lần thì bà con cứ phun thuốc gốc đồng này vào 2 thời điểm đó sau mỗi đợt lộc thì nó sẽ phòng được loét bà con ạ. Đó, tất cả là những gì mà nhà vườn Toàn Cam Cao Phong mình làm và chia sẻ cái clip này hôm nay đến với mọi người, đến với bà con. Mong rằng cũng nhận được tình cảm đáp lại từ bà con. Bà con xem thấy hay và ý nghĩa ở kênh của mình thì xin bà con ủng hộ, ấn đăng ký kênh và like cho mình. Chúc bà con sẽ thành công trong lĩnh vực trồng trọt, và bà con đừng quên ấn đăng ký ủng hộ kênh cho mình nhé. Và sau đây mình sẽ dẫn bà con đi tham quan vườn của nhà mình, xem vườn cam của nhà mình đã phòng và làm nó rất hiệu quả, nó không bị loét bà con nhé. Đây bà con đi theo mình để xem. Chào bà con đi xem nhé.